在哪里的我你，你的笑容是样熟悉，我已心脏不羁。Thank you. Where you from? I'm from Vietnam, and now I'm trying the seashore of Malacca. Buổi sáng sớm ở thành phố Malacca thật yên tĩnh. Chúng tôi đang đi dạo trên bờ sông ở về phía hiện đại và nhìn qua bờ sông bên kia, tức là phố cổ của Malacca. Phố cổ Malacca còn nguyên vẹn và cũ kỹ, người ta không có biến đổi bao nhiêu. Bạn thấy đó, các nhà cũ cổ xưa màu mè và không có xây dựng. Khu vực này có lẽ người ta dùng để bảo tồn. Nó khác với khu trung tâm phố cổ là ở đây những ngôi nhà còn những bức tường có lẽ cả trăm năm về trước. Hình ảnh có vẻ hơi buồn mà cái hơi mà lãng mạn. Đó là phố cổ Malacca. Chúng tôi tham dự một cái tour đi bộ nhẹ nhàng buổi sáng cùng với một số người bạn của tôi, và sau đó chúng tôi kiếm một cái quán. Các bạn thấy đó, cái quán rất thơ mộng ở ngay bờ sông, nhìn ra bờ sông. Ở đây mọi người rất thân thiện. Tôi cùng với một số người, tôi nghĩ là họ là đầu hôi bởi vì họ thường chụp khăn, và một số du khách nhìn ra bờ sông rất là tuyệt vời trong một buổi sáng sớm yên tĩnh. Một bữa ăn sáng nhẹ nhàng và thực sự nó cũng không có đắt lắm. Tôi tính ra khoảng trung bình khoảng 120.000 Việt Nam mà thôi. Ở trên bờ sông. Gồm có một dĩa cơm sáng cho 2 ông bà già và 2 ly cà phê. Chúng tôi đang đi lên trên một cái đồi mà ở đây có nhà thờ Thánh Paul trên một đỉnh đồi ở khu trung tâm. Nhìn ra thành phố nó rất là đẹp và thơ mộng. Nhà thờ Thánh Paul được xây dựng vào đầu thế kỷ thứ 15 khi người Bồ Đào Nha xâm chiếm ở Malacca. Bây giờ tất cả chỉ còn lại là một di tích, vì sau đó chuyển giao chính quyền cho Hà Lan, rồi sau đó trở thành thuộc về của Anh. Bạn biết đó, thánh đường này là thánh đường của Công giáo, nhưng mà Hà Lan và Anh Quốc thì là thuộc về hệ phái Tin Lành. Tất cả chỉ còn lại là phế tích, những bức tường loang lổ và những bức phù điêu với những tiếng của Bồ Đào Nha. Tôi nghĩ rằng đó là những lời của Kinh Thánh. Một bản nhạc mà tôi cảm thấy của một nghệ sĩ đường phố, nhưng tôi cảm thấy nó hình như hơi buồn thì phải. Có lẽ cũng phù hợp với một cái phế tích. Khung cảnh rất lãng mạn khi nhìn xuống thành phố, và những hai bên đường thì hai xung quanh thì rất là mát mẻ. Ở gần đó là pháo đài Formosa. Chúng tôi đi đến cái khu vực tập trung của những chiếc resort, và cũng giống như Việt Nam cũng có những người buôn bán hàng rong, có thể gọi là như vậy. Những chiếc resort rực rỡ trong buổi sáng sớm. Bây giờ chúng tôi đi đến pháo đài cổ Formosa. Ngoài này một tí đã. Pháo đài này cũng của người Bồ Đào Nha, xây dựng vào đầu thế kỷ thứ 16. Bây giờ chỉ còn lại một cổng thành loang lổ với những khẩu pháo vào thế kỷ thứ 16.
Tôi nghĩ là đây vào buổi chiều phải đẹp hơn, nhưng tôi đi vào buổi sáng sớm thành ra rất là đông du khách. Caribe hả? Kiểu biển vùng Caribe đó. Người ta vẫn buôn bán ở trong pháo đài và làm những cái quạt cảnh nhỏ nhỏ. Ở đây Đi. là cửa biển vùng Caribe. Đúng rồi, chỉ cần 5 ringgit thôi, Coi đó nha. tức là khoảng gần 30.000 Việt Nam là chúng Đi tôi lên đó, đi lên. trở thành một người Hồi giáo. Đi lên đó. Không, không phải. Có nghĩa rằng các bạn muốn vào đền thờ này, bạn phải trang phục phụ nữ giống như người Hồi giáo. Còn nam giới thì chỉ cần là ăn mặc lịch sự là được. Đây là thánh đường Masjid Selas Melaka ở Malacca, rất nổi tiếng. Nó nhìn ra eo biển Malacca. Có những góc nhìn khác mà rất đẹp, nhưng chúng tôi đi vào chính diện. Ở bên kia là bờ biển và thánh đường nhô ra ngoài biển, giống như mọi giáo đường khác của Hồi giáo. Ở trong thánh đường đều trống rỗng. Ở đây cũng có một cái chỗ để cho những người du khách check-in, thật là ấn tượng. Nhìn từ phía biển, chúng tôi trở lại phố Jonker Walker. Rồi những bàn nhạc tiếng Hoa rất sôi động. Chúng tôi đang ngồi ở một góc phố, một quán trà của người Hoa. Ở đây rất là nhẹ nhàng và thơ mộng. Đây đúng là phố cổ. Những cái con đường thẳng tắp, vắng vẻ. Một màu chủ đạo là màu đỏ và màu trắng. Chúng tôi đi vào một khu phố cũ ở sát trung tâm. Ở đây người ta buôn bán nhưng mà rất là nhẹ nhàng, lịch sự, không xô bồ như một số nơi khác mà tôi đã từng thấy. Và đây là buổi chiều tà trên sông Melaka khi chúng tôi trở về. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Xin các bạn một subscribe, ủng hộ chúng tôi và like. Chúng tôi cảm ơn rất nhiều. Chị cho Nguyên đi Nguyên. Chào các bạn ở những video sau.